Hello mọi người, xem video hay thì hãy đăng ký thành hội viên, like, tìm và comment ngay nhé. 12 giờ sáng, trà sữa tôi đặt hết thời gian rồi, 1 tiếng vẫn chưa gửi đến, tức giận. Tôi nhắn tin riêng cho người giao hàng muốn khiếu nại anh ta đánh giá xấu cho anh ta. Người giao hàng trả lời lịch sự thật xin lỗi bạn. 1 phút nữa, người cuối cùng đánh giá xấu. Cái cưa của tôi bị mài hết rồi, yên tâm, sắp đến nhà bạn rồi. Lúc này cho thấy anh ta cách tôi 300 mét. Nhìn thấy câu trả lời này tôi trực tiếp bị tức giận cười. Giao hàng hết thời gian rồi, còn có mặt mũi để làm tôi sợ. Tôi trực tiếp gửi cho anh ta một đánh giá xấu. Không sao đâu, trà sữa tặng sau cũng được. Hôm qua giao hàng cho tôi, thịt quá già rồi. Quỷ sứ, tôi cười một tiếng đáng sợ. Tôi tiếp tục chơi điện thoại, không quan tâm nữa. Tức giận vừa rồi cũng giảm hơn phân nửa, bắt đầu có chút sợ hãi. Xã hội này bây giờ nóng này quá, không thể tránh khỏi sẽ có một số người cực đoan, giống như cơn thịnh nộ, kẻ giết người vì chuyện nhỏ nhặt cũng không phải là không tồn tại. Tôi có chút hối hận về sự bốc đồng vừa rồi, lo lắng hành xáo vừa rồi của mình sẽ chọc giận anh ta. Nếu anh ta thực sự là một kẻ điên thì sao? Nghĩ một chút cảm thấy tội lỗi, nhanh chóng đóng gói một cái túi nhỏ, chuẩn bị mở cửa đi phòng 403 bên cạnh. Phòng này, tôi chuẩn bị dùng để livestream sau khi tốt nghiệp, không nói với ai. Trong hành lang tối đen, không biết sao nữa, tôi đột nhiên hơi căng thẳng, tôi nuốt nước miếng, nhẹ bước đi, cố gắng kiểm soát bản thân không làm phiền đèn điều khiển bằng giọng nói của hành lang. Ngay lúc này tôi đang rất buồn, có người ho, sau đó là tiếng bước chân, có người lên rồi, trái tim tôi nhảy dựng lên, nhanh chóng chạy vào 403 và đóng cửa lại, dựa vào cửa, thở hổn hển, có phải là người giao hàng đó không? Tôi lặng lẽ quay lại dán mắt mèo lên, một chàng trai mặc đồ màu vàng tươi, cầm một ly trà sữa. Trông anh ta như thường lệ, không có chút tức giận nào. Sau khi anh ta nhìn vào số của hành lang, rồi vội vàng lên lầu, tôi thở phào nhẹ nhõm. Thì ra không phải là người ship trà sữa cho tôi, thật là tự làm mình sợ. Tôi lau mồ hôi trên trán, chuẩn bị cho một đêm trên ghế sofa. Tôi vừa chuẩn bị đi ngủ, lúc này chuông điện thoại di động lại đột nhiên vang lên. Tiếng chuông đột ngột đặc biệt chói tai trong đêm tối. Tôi đã sợ hãi, vội vàng cúp điện thoại rồi. Là chị gái sống trên lầu của tôi. Cô ấy rất tốt, tôi có quan hệ tốt với mọi người trong tòa nhà. Tôi vừa định nhắn lại cho cô ấy, nói với cô ấy là đã ngủ rồi. Tin nhắn của chị gái đã được gửi đến đây. Sao trà sữa của cô lại gửi đến chỗ tôi? Nhanh chóng mở phần mềm giao hàng, thấy mình điền địa chỉ là của chị gái rồi. Bởi vì trước đây giúp chị gái đặt hàng mang đi một lần, vô tình đặt địa chỉ của cô ấy thành mặc định rồi. Có phải là Nguy giao hàng mà tôi vừa nhìn thấy không? Chính là chị gái gửi lời đe dọa cho tôi. Bây giờ trong lòng tôi vô tình sợ hãi. Nhìn thấy ở đây tạm dừng một chút, đổi mua nên mua một đôi giày mới. Mua giày bình thường trước tiên vào ứng dụng nhận hàng xem, trực tiếp tìm giá đáy cho bạn, giống như A1 A4C One và đăng xem xu hướng giá của các kênh sản phẩm chính hãng trên toàn mạng trong thời gian thực. Giá hiện tại giảm mạnh, giảm giá 50% giá bán thông thường. Nền tảng kiểm tra chất lượng cửa hàng thu nhập và nhận trợ cấp ưu đãi, có dấu hiệu mua hàng yên tâm, cũng cung cấp dịch vụ sau bán hàng giả 1 bồi thường 3. Chủ đề yên tâm còn tiết kiệm tiền. Vào khu vực bình luận người mới tặng phúc lợi, tôi nuốt nước miếng, trả lời thăm dò chị ơi, chị mở cửa rồi. Sao vậy? Khi tôi mở cửa, người đó đã điên cuồng xin lỗi tôi, nói trên đường đi có việc bị chậm trễ, anh ta gửi trà sữa muộn rồi, xin tôi đừng đánh giá xấu anh ta rất chân thành. Sắp khóc rồi, kiếm tiền trong xã hội không dễ dàng, một cái đánh giá xấu phải trừ người ta mấy trăm đồng. Cô đừng cho người ta đánh giá xấu nữa, miễn là mọi thứ không có vấn đề gì là được rồi. Trái tim tôi yên bình hơn một chút, hóa ra thực sự là anh ta. Mặc dù không quá nghe lời của chị gái, người giao hàng giao bữa ăn muộn rồi, anh ta đe dọa tôi đánh giá xấu cho anh ta là chuyện tự nhiên. Nhưng nhiều một chuyện không bằng ít một chuyện, tôi vẫn đồng ý lời nói với cô ấy. Toto, tôi đã bảo anh ta gửi trà sữa cho cô rồi. Nhìn thấy câu này, đồng tử của tôi giãn ra. Mặc dù xác định, nhưng những gì anh ta nói luôn khiến tôi cảm thấy có chút ngăn cách. Bây giờ lại như vậy, trễ rồi, tôi vẫn còn hơi sợ. Tôi muốn từ chối. Ngoài cửa có tiếng gõ cửa dồn dập. Tôi đặt tai vào cửa. Là cửa bên cạnh. Tôi chợt nhớ ra em họ tôi đang ngủ trong nhà. Hôm nay cô ấy đến chỗ tôi chơi. Tôi quên mất cô ấy. Tôi vội vàng đánh máy muốn nhắc nhở ấy đừng mở cửa. Gõ cái gì? Đêm còn để không cho người ta ngủ nữa. Xin lỗi, tôi đến để giao hàng. Thời gian chờ lâu như vậy thật xin lỗi. Giao hàng gì? Trà sữa? Quên đi. Đưa cho tôi đi. Anh nhìn gì bên trong? Đừng làm bẩn sàn nhà của tôi. Em họ luôn nói chuyện thẳng thắn. Mặc dù tôi ghét cô ấy, nhưng cũng lo. Anh ta đầu óc không quá bình thường, không nên chọc giận anh ta. Tôi đứng dậy nhìn ra từ mắt mèo. Anh ta quay lưng về phía tôi, quần áo bẩn dưới ánh đèn mờ, có mấy vết bẩn màu vàng cam, nhìn như máu. Tôi chỉ muốn nhìn kỹ thôi. Anh ta quay đầu lại, trong mắt mèo, khuôn mặt anh ta biến dạng, ngay cả độ cong của khóe miệng cũng kỳ lạ mấy phần, giống như có thể nhìn thẳng qua cửa là nhìn thấy tôi bên trong cửa. Tôi sợ đến mức gần như hét lên, tim đập như trống sấm. Không sao đâu, anh ta không biết tôi ở đây. Tôi tự an ủi mình. Ngoài cửa lâu rồi không có tiếng nói gì. Không phải em họ tôi thực sự bị giết sao? Tôi nắm chặt tay và cố gắng bình tĩnh lại. Gửi đến rồi, anh nhanh chóng đi đi. Giọng nói của em họ lại vang lên. Cửa bị đóng mạnh một chút. Cầu thang lại yên tĩnh. Yên lặng thật đáng sợ. Người giao hàng đã đi chưa? Trái tim tôi vẫn chưa hoàn toàn buông bỏ.
Tin nhắn của em họ hiện ra rồi chị ơi. Chị đã ở đâu? Đi chơi mà không có em. Cẩn thận, em sẽ nói với bố mẹ tất cả bí mật của chị. Em ngủ trước, ngày mai đưa em đi chơi. Tôi không thích em họ này lắm. Bất cứ điều gì nói với cô ấy, mọi thứ sẽ trở thành điều để cô ấy đe dọa lần sau. Không, em đã ngủ cả ngày và bây giờ em có tinh thần tốt. Đi chơi thôi. Chị ơi, chị cũng không muốn chuyện đó bị người khác biết đâu. Nhìn thấy câu nói này của cô ấy, trong lòng tôi nhất thời khó chịu, không muốn trả lời tin nhắn của cô ấy nữa. Nhưng em họ lại gửi thêm mấy cái túi biểu cảm làm nũng nữa. Chị đừng giận nữa, em đùa đấy. Em nói vậy vì lo lắng cho sự an toàn của chị. Nhớ về sớm nhé. Em đã uống trà sữa chị gọi. Em uống đi. Tôi cáu kỉnh trả lời một câu, vừa nằm xuống ghế sofa chuẩn bị đi ngủ, nhưng đột nhiên nhớ ra em họ không phải là dị ứng sữa bò sao? Lần trước là trà sữa uống sữa bò, tự uống vào bệnh viện, còn nói sau này uống trà sữa phải kiểm tra cẩn thận. Cô ấy thường rất chú ý chuyện này, và tách trà sữa của tôi là thêm sữa bò, trên cốc trà sữa cũng viết. Vậy tại sao cô ấy còn uống nữa? Trong lòng tôi có suy đoán không tốt. Người vừa nói chuyện với tôi có thể không phải là em họ của tôi, có thể là người giao hàng cầm điện thoại của cô ấy gửi cho tôi. Cô ấy có thể đã bị giết rồi. Đột nhiên điện thoại video của em họ gọi đến. Tôi do dự một chút vẫn là trả lời. Khuôn mặt của em họ chiếm toàn bộ màn hình. Biểu cảm cũng bình thường. Cô ấy vẫn còn sống. Kích thước của mắt hẹp thành một khe, kỳ lạ và đáng sợ. Chị ơi, chị đang ở đâu vậy? Miệng cô ấy mở và đóng lại, nước bọt kéo thành dạng sợi trên môi. Ở nhà một người bạn, cô ấy thất tình rồi. Chị an ủi cô ấy, đừng lo lắng cho chị. Em tự đi ngủ sớm đi. Tôi đã bịa ra một lý do. Em nghe gì nói chị là người khó tính nhất. Phòng ngủ có một cô gái đặc biệt không thích chị. Còn để chị ăn gì ẹ lao hôi thối. Ha ha, chị đã ăn chưa? Tôi nhìn cô ấy vô cảm. Em họ tôi vừa đổi chủ đề. Em sợ ngủ một mình vào ban đêm. Quay lại đi. Nghĩ xem nên tìm lý do gì để lừa cô ấy mới được. Mắt em họ tôi đảo, nhìn thẳng vào phía sau tôi. Con gấu râu tây phía sau thật đẹp. Chị có thể tặng cho em không? Gấu râu tây gì? Tôi hỏi một câu, cái ở cửa. Chị giữ điện thoại lên, để em xem em muốn cái nào. Tôi nhìn con búp bê treo ở cửa, đó là tôi gắp được từ máy búp bê. Vậy thì em muốn búp bê thì không thể làm phiền chị nữa. Em ngủ một mình, ngày mai chị sẽ đưa em đi chơi. Em họ rất vui vẻ đồng ý. Tôi đi đến cửa, nhắm điện thoại vào con búp bê trên cửa. Nhưng bên kia điện thoại lại chậm trễ không có âm thanh truyền đến. Nhanh lên, em muốn cái nào? Ngày mai chị sẽ mang cho em. Tôi sốt ruột hỏi một câu. Cô Tô mời cô. Giọng khàn khàn trầm thấp phát ra từ điện thoại di động. Biểu cảm của em họ trong video hoàn toàn thay đổi. Nỗi sợ hãi bao phủ toàn bộ khuôn mặt của cô ấy. Điện thoại bị người ta lấy đi rồi. Lúc này tôi mới nhìn rõ toàn bộ người của em họ tôi. Tay chân của cô ấy bị gãy hoàn toàn. Sàn nhà bị nhuộn đỏ. Tôi đã giúp anh tìm thấy chị gái tôi rồi. Làm ơn đừng giết tôi. Là chị ấy nói lung tung xúc phạm anh. Đi tìm chị ấy đi. Một đôi tay to màu đen nhẹ nhàng chạm vào đầu em họ. Không sao đâu. Đừng sợ. Tôi cũng muốn cảm ơn cô đã giúp tôi tìm thấy chị gái của cô. Yên tâm một chút sẽ không đau đâu. Anh ta chĩa cái cưa vào cổ em họ tôi. Em họ tách ra ngay lập tức. Xương này mềm. Được rồi, yên tâm. Tôi sẽ đến với cô ngay lập tức. Siêu thị trà sữa lâu như vậy thật xin lỗi. Màn hình điện thoại bị đen. Tôi sợ đến nỗi toát mồ hôi lạnh. Tôi nhìn về phía cổng. Số nhà không chỉ có ở ngoài cửa, bên trong cửa cũng có. Anh ta đã biết tôi ở đâu rồi. Anh ta sắp đến rồi. Tôi cảm thấy toàn thân máu đã đông lại. Khó thở, răng bắt đầu run. Nhưng tôi biết tôi phải giữ bình tĩnh. Chỉ có bình tĩnh mới có cơ hội sống sót. Tôi đã kiểm tra khóa cửa vài lần. Miễn là tôi không mở cửa, anh ta không vào được. Tôi vừa định gọi cảnh sát. Tin nhắn của chị trên lầu đã được gửi đến rồi. Toto, cô không sao chứ? Khi người giao hàng đó giao đồ ăn cho tôi, trong tay cầm một túi xách bẩn thỉu. Có cái gì đó. Lúc đó cầu thang tối quá. Tôi không nhìn kỹ. Tôi càng nghĩ càng lạ. Thế là vừa mới mở cửa ra xem thử, cô ấy đã chụp ảnh cho tôi. Trời ơi, trên tấm thảm trước cửa có một vũng máu. Thật đáng sợ. Đừng mở cửa, tôi đã báo cảnh sát rồi. Chúng ta hãy kiên nhẫn chờ cảnh sát đến là được rồi. Đinh dong, lúc này chuông cửa đột nhiên vang lên. Kẻ giết người với cái cưa, cho tôi một cánh cửa. Tôi phải làm sao đây? Đột nhiên có một tiếng động lớn. Một con dao làm bếp bất ngờ xuất hiện trước mắt. Cửa đã bị mở, tiếp theo 2 cái, 3 cái rất nhanh. Tấm cửa bị nứt ra một cái lỗ không lớn không nhỏ. Anh ta đưa mắt lên. Nhãn cầu đen liên tục lăn, giao hàng hết thời gian lâu như vậy. Thật xin lỗi, tôi run rẩy đứng tại chỗ. Tôi phải làm gì? Anh ta lại chém thêm vài cái nữa. Cái lỗ đó càng ngày càng lớn. Một cánh tay đưa vào. Đang cố tìm vị trí khóa cửa. Tôi tuyệt vọng rồi. Theo bản năng chạy đến góc tường. Lúc này tên điên kia cuối cùng cũng mở cửa phòng. Trong tay anh ta có dao dính máu. Đồng phục mang đi màu vàng ban đầu đã bị máu nhuộm thành mảng lớn màu đỏ. Tôi run rẩy cầm lấy điện thoại chuẩn bị gọi cảnh sát, nhưng bị người đàn ông này tát xuống đất. Người đàn ông nắm lấy cổ tay tôi bắt đầu kêu cứu. Người đàn ông tát vào mặt tôi, một khẩu súng sáng của tôi gần như không dừng lại. Tôi lại bắt đầu đấu tranh, dùng tay kia cố gắng nắm lấy mặt người đàn ông. Chân cũng bắt đầu đá vào chỗ yếu của anh ta. Anh ta rút ra một sợi dây từ trong túi. Tay tôi bị trói sau lưng, sau đó lại trói chân lại.
Anh muốn gì? Tôi ngã xuống đất, vất vả nâng mí mắt lên nhìn ngón chân của người đàn ông. Người đàn ông không nói gì, lại đá tôi, dán một miếng băng dính vào miệng tôi. Cô thật sự nói rất nhiều. Một linh cảm xấu phun trào. Người đàn ông túm tóc tôi và bắt đầu đi vào nhà vệ sinh. Nỗi đau trên da đầu khiến tôi muốn hét lên, nhưng chỉ có thể phát ra âm thanh ông ông. Anh ta mở vòi nước, sử dụng miếng đệm chống trượt trong phòng tắm, vị trí đậy cửa thoát nước, nước nhanh chóng tràn ra bồn rửa tay, bắt đầu lan xuống đất. Người đàn ông lấy ra một con dao hoa quả. Trái tim tôi lại run lên. Cái gì? Miệng anh ta run lên, đâm vào đùi tôi. Với sự ra đi của lưỡi dao, cơn đau không mạnh như tưởng tượng, chỉ vì cảm giác chóng mặt do sợ hãi mang lại. Anh ta rút lui, đóng cửa lại, mực nước cũng đang từ từ tăng lên, máu trên chân từ từ mở đi theo dòng nước, nỗi đau cũng theo sau. Tôi từ từ di chuyển xuống cửa, dùng chân còn lại không bị thương đạp cửa, nhổ. Giọng nói của người đàn ông từ bên ngoài truyền vào, gửi giọng nói cảnh báo tôi. Tôi ghé thăm mạnh mẽ hơn, cố gắng hết sức để hét lên. Anh ta kéo cửa ra, mắt đỏ hoe. Tôi nghĩ cô muốn chết ngay lập tức. Người đàn ông lấy thêm một cái búa nữa. Cái búa đầu tiên, nó đập vào cánh tay tôi. Tôi phát ra một tiếng rên rỉ, khác với nỗi đau tưởng tượng. Chiếc búa thứ hai rơi vào mặt tôi, cảm giác này không thể nói được. Đầu hơi ngất, răng tôi như bị chảy máu, mùi máu trong miệng. Cái búa thứ ba, nó đập vào mắt tôi. Xương mày bị đả kích không nhỏ, có chút đau đớn. Anh ta không muốn giết tôi. Cái búa thứ tư rơi xuống thái dương. Cái này còn đau hơn cả ba cái búa phía trước. Dần dần tôi không nhìn thấy gì cả. Không biết đã bao lâu rồi, tôi dường như nghe thấy tiếng bước chân của nhiều người. Khi tôi mở mắt, lần đầu tiên nhìn thấy là bà già dưới lầu. Tôi thấy mình ở bệnh viện, là bà già dưới lầu báo cảnh sát. Hóa ra phòng tôi ở không chống thấm nước tốt, nước chảy dọc theo từng ống đến nhà bà ấy ở tầng dưới. Bà cụ phát hiện rò rỉ nước và có máu, lập tức báo cảnh sát. Nhưng kẻ giết người đã trốn thoát và đang bị truy đuổi. Tôi nghĩ về phần còn lại của cuộc đời này, sau này không dám đánh giá xấu cho Giao Hằng nữa.